Tự hào, UAV chiến đấu cảm tử do Việt Nam sản xuất lần đầu xuất hiện. UAV cảm tử BXL.01 do nhà máy Z131 chế tạo, có khối lượng cất cánh tối đa 10 kg, mang đầu nổ 1,2 kg, tốc độ bay 120 km/h, hoạt động trong phạm vi 10 km. Ngoài ra, UAV QXL.01 nặng tối đa 8 kg, trần bay 1000 m, sai số tấn công dưới 2 m, sản xuất năm 2024. Triển lãm tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam còn trưng bày các sản phẩm nổi bật như súng Đại Liên DL7N, súng phóng lựu AGS-17, tàu tuần tiễu 400 tấn TT400TP, thiết bị giả lập tọa độ GPS và robot trinh sát hóa học. Các thiết bị đều được nghiên cứu và chế tạo bởi các nhà máy, Học viện Kỹ thuật Quân sự Việt Nam.